nguyên nhân là cái này. Bạn thấy cái này là cái thành dàn cửa. Cái này nó hạn chế cái cửa này tục quá. Có hai cái miếng nhựa này nó kẹp này, nhưng mà miếng nhựa nó bị mòn nên không có giữ được. Thả chạy vào. Giờ cái này chúng ta nếu mà chúng ta mua thì vài trăm ngàn, nhưng bây giờ mình sẽ thử fix cái này, thử sửa lại cái này được không. Chúng ta buộc phải tháo hết rồi chúng ta mới lấy cái này được, để chúng ta kiểm tra. Ok, mình tiến hành nhé. Mình sẽ mở cái này này.